decades since the 1880s, we are living an economic machine that requires greater speed to keep going, and that inevitably degrades our attention over time. In fact, when I reflected on it, this needs to be the underlying force so many of the causes, so many of the causes that I had learned about, that I had learned about, our increasing work hours, our swelling work hours, our more invasive technologies, our lack of sleep, our bad diets. I thought about what Dr. Charles Gessler had told me back at Harvard Medical School. If we all went back to sleeping as much as our brains and bodies need, he said, it would be an earthquake for our economic system, because our economic system has become dependent on sleep-depriving people. The attentional failures are just roadkill. That's just the cost of doing business. This is true of sleep, and it's true of much more than sleep. It was intimidating to realize that something so deeply ingrained in our way of life is, over time, an acid on our attention. But I already knew we don't have to live like this. My friend Dr. Jason Hickel, who is an economic anthropologist at the University of London, is perhaps the leading critic of the concept of economic growth in the world, and he has been explaining for a long time that there is an alternative. When I went to see him, he explained that we need to move beyond the idea of growth to something called a steady-state economy. We could abandon economic growth as the driving principle of the economy and instead choose a different set of goals. At the moment, we think we are prosperous if we are working ourselves ragged to buy things, most of which don't even make us happy. He said we could redefine prosperity to mean having time to spend with our children, or to be in nature, or to sleep, or to dream, or to have secure work. Most people don't want a fast life. They want a good life. Nobody lies on their deathbed and thinks about all that they contributed to economic growth. A steady-state economy can allow us to choose goals that don't raid our attention and don't raid the planet's resources. As Jason and I talked in a public park in London in the middle of the COVID-19 crisis, I looked around us where people were sitting in the middle of a workday under the trees enjoying nature. This was, I realized, the only time in my life the world had truly slowed down. A terrible tragedy had forced us to do it, but there was also, for many of us, a hint of relief. It was the first time in centuries that the world chose together to stop racing and pause. We decided as a society to value something other than speed and growth. We literally looked up and saw the trees. I suspect that in the long run, it will be ultimately not be possible to risk your attention and focus in a world that is dominated by the belief that we need to keep growing and speeding up every year. I can't tell you I have all the answers to how we do that, but I believe that if an attention rebellion begins, we will, sooner or later, have to take on this very deep issue, the growth of machine itself. But we will have to do this in any event. For another reason, the growth machine has pushed humans beyond the limits of our minds, but it is also pushing the planet beyond its ecological limits, and these two crises, I was coming to believe, are intertwined. Uống nước. Đọc một tí lại khát nước mọi người ơi. Cảm ơn mọi người rất nhiều nhé. Các bạn nhớ thả tim và follow mình nha. Nhớ vào ủng hộ TikTok của mình với nhé. Thank you. There is one particularly large reason why we need an attention rebellion today. It's stark. Human beings have never needed our ability to focus, our superpower as a species, more than we do at this moment, because we face an unprecedented crisis. Ui, sắp xong rồi mọi người, ui xúc động quá. As I write these words,
I am looking at a webcam of San Francisco showing the streets where I walked with Tristan Harris. He told me there, just over a year before, that his biggest worry about the destruction of our attention is that it will prevent us from dealing with global warming. Right now, on those streets, it's midday, but you can't see the sun. It has been blacked out by ash from the massive wildfires ripping across California. 1 in every 33 acres in the state has burned. The house Tristan grew up in, not far away, has been consumed by the flames, and most of his belongings have been destroyed. The streets where I had this conversation about the climate crisis with him have ash flecked across them, and the sky is glowing a low, dark orange. The 3 years I worked on this book have been years of fire. Several of the cities I spent time in have been choked by the smoke from huge and unprecedented wildfires. Sydney, Sao Paulo, and San Francisco. Like a lot of people, I read about the fires, but only a little. I began to feel quickly overwhelmed. The moment when it became real to me, when I felt it in my gut, was a moment that might seem small when I describe it. Starting in 2019, Australia experienced what became known as its Black Summer, a series of wildfires so vast that they are hard to describe. 3 billion animals had to flee or were burned to death, and so many species were lost that Professor Kingsley Dixon, a botanist, called it a biological something, I'm not sure about the pronunciation of this word. Some Australians had to huddle on the beaches, surrounded by a ring of flames, as they wondered if they should try to scramble onto boats to escape. They could hear the fires getting closer. It sounded like a raging waterfall. Witnesses said, and it was broken only by the sound of bottles smashing as their houses burned up one by one. The smoke from the fires were visible 1,300 miles away in New Zealand, where the skies over South Island turned orange. About 3 weeks or so into the fires, I was on the phone to a friend in Sydney when I heard a loud shrieking sound. It was the fire alarm in his apartment. All over the city, in offices and homes, these alarms had started to sound. This was because there was so much smoke in the air traveling in from the wildfires that the smoke alarms believed each individual building was on fire. This meant that many people in Sydney turned off their smoke alarms and they sat in silence and the smoke. I only realized why I found it so disturbing when I talked it over with my friend Bruno Gusani, a streets writer. He said to me that they were turning off the warning systems in our homes that are designed to protect us, because the bigger warning systems that are meant to protect us all, our society's ability to focus on what scientists are telling us and act on what they say, are not working. The climate crisis can be solved. We need to rapidly transition We need to rapidly transition away from fossil fuels and towards powering our societies by clean, green sources of energy. But to do that, we will need to be able to focus, to have sane conversations with each other, and to think clearly. These solutions are not going to be achieved by an adult population who are switching tasks every 3 minutes and screaming at each other all the time in algorithm-pumped fury. We can only solve the climate crisis if we solve our attention crisis. As I contemplated this, I began to think again about something that James Williams wrote. I used to think there were no great political struggles left. How wrong I was. The liberation of human attention may be the defining moral and political structure of our time. Its success is the prerequisite for the success of virtually all other struggles. When I look now at the orange, five-scarred skies over San Francisco on this grainy webcam, I keep thinking about the light in Provincetown in the summer I spent there without my phone or the internet, and how pure and perfect it seemed.
James Williams was right. Our attention is a kind of light, one that clarifies the world and makes it visible to us. In Provincetown, I could see more clearly than I ever had before in my life. My own thoughts, my own goals, my own dreams. I want to live in that light, the light of knowing, of achieving our attentions, our ambitions, of being fully alive, and not in the menacing orange light of it all burning down. Ôi, bạn này hay quá, xúc động ghê. When I hung up on my friend in Sydney so he could unscrew his fire alarm and switch it off, I thought, if our attention continues to shatter, the ecosystem won't wait patiently for us to regain our focus. It will fall and it will burn. At the start of the Second World War, the English poet W.H. Auden, when he looked out over the new technologies of destruction that had been created by humans, warned, "We must love one another or die." I believe that now we must focus together or face the fires alone. Oh my gosh, guys! And I finished this book. Officially finished this book. Can you see it? We finished this one. Such a huge achievement. Oh my gosh. Vui quá mọi người. Mình đọc xong cuốn sách này rồi. Phần sau là phần acknowledgement với cả phần notes thôi. Thế là mình đọc xong cuốn sách này rồi. Trời ơi. Bao nhiêu trang? 276 trang. Yay. Vỗ tay, vỗ tay. Vui quá. Mới có hơn một tuần thôi. Là hơn một tuần, 8 ngày là mình đọc xong cuốn sách này rồi. Vui lắm luôn ý. Vui lắm luôn đấy mọi người ơi. Thực ra hôm trước có chị bảo là đọc sách thế này thì người đọc không có absorb được nội dung sách, chỉ có người nghe mới nghe được thôi. Nhưng mà thực ra mình đọc mình nhớ lắm mọi người. Mình đọc xong mình vẫn nhớ nội dung nha. Hôm nay mình còn ngồi mình còn gạch chân lại hết nội dung của cuốn sách này. Mình còn tóm tắt lại hết mọi thứ mà mình còn nhớ được ý. Và mình sẽ đọc lại cuốn sách này một lần nữa để mình thẩm thấu nội dung thêm một lần nữa. Nhưng mà cuốn sách này rất hay nha mọi người. Nhờ đọc cuốn sách này mình mới nhận ra được một cái điều là cái sự chú ý của con người mình ấy, nó đi xuống không phải là do nguyên nhân là từ mỗi cá nhân đâu, mà nó còn bao gồm rất là nhiều nguyên nhân từ những cái yếu tố bên ngoài, như là cái sự prevalence of technology này, công nghệ này, rồi pollution này đúng không, rồi stress này, rồi thì là processed food này, xong rồi thì là gì workload này, rồi rất là nhiều nội dung khác nữa. Và đọc cuốn sách này thì mình mới thấy là để có thể giải quyết được cái vấn đề sự chú ý và sự tập trung nó giảm xuống ấy, thì mình cần phải có một cái holistic approach, một cái cái phương pháp tiếp cận nó phải toàn diện toàn vẹn hơn, chứ không phải là cứ yêu cầu mình là phải có những cái kiểu social media detox, là không được dùng điện thoại hay là không được dùng gì nhỉ, internet trong một tuần hay là gì đấy. Tại vì nó chỉ là một cái short term solution thôi, and its effect is not going to last for long. So we need, as I said, a holistic approach to solve this problem. And it's a huge problem actually. Như mình có đọc đấy, là vì cái sự chú ý đi xuống á, cho nên là sao trẻ em ấy nó không tập trung trong trường học được. Và rất là nhiều bạn thì bị chẩn đoán bị cái căn bệnh ADHD này. Và thực ra không phải là bệnh mà nó là một tình trạng thôi. Attention Deficit Hyperactivity Disorder này. Đó, và nó khiến cho con người mình, người lớn cũng không có tập trung làm việc được. Productivity cũng giảm xuống đúng không? Nên là bây giờ là gì? Sau khi mà mình xong livestream này thì chúng mình phải làm gì? Mình phải đi ngủ sớm. Nghe nói hơi nhột chứ, bây giờ đã 11 giờ hơn rồi. Thôi mình ở lại mình sẽ đọc comment của mọi người một chút nữa nha. Đọc comment của mọi người tầm khoảng 10-15 phút nữa. Xong rồi mình gì? Mình đi ngủ. Thank you. Thank you. Yay, mình xong cuốn sách này rồi. Ngày mai mình sẽ đọc cuốn sách khác nha mọi người. Đây cho mọi người xem cuốn sách mai mình đọc nhé. Các bạn ở lại xem cùng với mình. Các bạn ở lại có câu hỏi gì thì viết vào trả lời nha. Mai mình sẽ đọc cuốn sách này. Mình cũng hơi cân nhắc cuốn sách này một chút, tại vì là nó khác hoàn toàn với quyển này nha. Quyển này thì nó kiểu thiên về khoa học, tâm lý học. Còn quyển này thì về tâm linh chữa lành các bạn ạ. Tất nhiên rồi, tại vì là it is written by Thích Nhất Hạnh.
Và mình sẽ bắt đầu đọc quyển này ngày mai. Nếu mà sáng mai mà mình có thời gian ấy, tầm khoảng lúc 10:30 thì mình sẽ đọc quyển này luôn từ sáng mai nha. Và quyển này thì mình expect là mình cũng sẽ finish rất là nhanh. Sau khi đọc quyển này xong thì mình sẽ lại tiếp tục một cái quyển khác nó khó hơn. Một quyển khác cũng dạng như thế này, cũng của tác giả này nhá, cũng của Johann Hari, một cái quyển mình thích hơn quyển này rất nhiều. Quyển này mình thích nhưng mà không bằng cái quyển kia. Quyển kia tên là Lost Connections, nó về bệnh trầm cảm ấy, hay lắm luôn. Quyển đấy kiểu nó sâu sắc ấy, nên mình sẽ đọc quyển đấy sau quyển No Mud No Lotus này. Nên là bạn nào muốn chill chill, vừa nghe tiếng Anh vừa kiểu thư giãn, chữa lành thì cùng mình theo dõi tiếp cuốn sách này nha. Quyển này thì là không có nhiều từ mới và đặc biệt là gì không có tên riêng, nên là chắc chắn là mình sẽ đọc nó sẽ được smooth hơn là cái quyển này rồi. Quyển này là mấy cái hôm sau các bạn thấy có bạn nào ở đây xem mình livestream từ hôm đầu tiên không, hay là từ những hôm đầu ấy? Có bạn nào ở đây không? Có bạn nào xem những buổi đầu tiên không? Mình thấy là dần dần sau này mình đỡ hơn, chứ mấy buổi đầu mình đọc vấp rất là nhiều, mình đọc vấp nhiều ấy, nên dần dần nó cũng đỡ hơn. Tại vì trước mình đọc nhanh quá nên là mình không có control được cái pronunciation. Tại vì cái đọc như này mình đọc 1 tiếng đồng hồ ấy mà mình không slow down, với cả mình không tập trung ấy, mình không tập trung thì mình sẽ đọc sai rất nhiều luôn. Nên là đọc cái này là một tiếng mình tập trung cao độ để đọc. Để mình đọc comment một chút nhé mọi người. Great job. Thank you so much. Thank you. I have to thank you, all of you who are watching. Thank you. Because if you did not watch my live stream, then I would never be able to do so many live streams and to finish this book. So it's all about you. Phải có các bạn thì mình mới có thể đọc được cái cuốn sách này. Chứ nếu mà các bạn không xem thì chắc là mình cũng out từ hôm đầu tiên rồi. Đúng rồi, Stolen Focus là tên sách đây nè. Ôi rồi cái gì đấy, bạn nào chắc là bạn nào lại chê là không phát âm đúng một vài từ. Đúng rồi, không phải từ nào mình cũng phát âm đúng. Mình chỉ nghĩ là mình đã phát âm tầm khoảng 90% là đúng rồi. Mình tự tin là như thế. 10% còn lại là những từ mới và tên riêng mình không có phát âm được đúng. Thì cái đó là mình thừa nhận nha. Đây có mấy bạn nước ngoài vào. Xong mấy bạn bảo là she's doing her best. Thank you for defending me. Thank you so much. Yes, I really did my best. Maybe you cannot see it, but I really tried my best every live stream. Sách này là tầm khoảng 300 đến 350 nha, mình không nhớ tiền chính xác. Ok, các bạn nào phải đi ngủ sớm thì đi ngủ nha. Mai là thứ 7 rồi nên là mình sẽ ở đây một chút xíu nữa. Bạn quay live rồi đăng thành video được không? Có mấy hôm mình không theo dõi live được. Chắc là không đâu bạn ạ. Tại vì là cái trang TikTok của mình làm cái content khác ấy. Mấy cái content trong trang TikTok của mình là mình tự dựng và mình tự viết. Nó không phải là mình đọc sách. Đọc sách này mình chỉ livestream thôi. Và những cái content trong kênh TikTok của mình thì mình sẽ làm riêng. Và sau này mình sẽ làm gì mình có hứa với các bạn rồi là khi mà cái trang TikTok này nó lớn hơn rồi ấy, mình sẽ làm podcast trên YouTube hoặc có thể là trên Spotify nha mọi người. Mình không biết nữa, nhưng mà chắc chắn là sẽ có làm trên có làm trên YouTube podcast. Và podcast thì cũng sẽ là nội dung mình tự viết. Tại vì mình cũng thích viết lách và mình cũng khá tự tin vào khả năng viết của mình nữa, nên là mình sẽ làm podcast sau này. Thì các bạn có thể lên đó xem lại những cái podcast của mình sau này nhá. Bây giờ thì mình không đọc nữa bạn ơi. Bây giờ 11:30 rồi còn đọc gì nữa. Bây giờ 11:30 rồi, chuẩn bị đi ngủ thôi. Với cả mình đọc xong cái sách này rồi. Xong cuốn sách này rồi. Cuốn sách này mình sẽ mãi mãi ghi nhớ nó là quyển đầu tiên mà mình đọc xong khi mà mình livestream. Và cũng là quyển sách mà khiến cho cái trang của mình cái trang TikTok của mình từ lúc bết bát
được có hơn bao nhiêu nhỉ, gần 5.000 người follow à, bây giờ được hơn 10.000 người follow. Trời ơi, không thể tin nổi luôn. Trời ơi, thật sự luôn, nếu mà trong quá khứ mà mình nhìn như thế này chắc kiểu in my wildest dream luôn ấy. Có mơ mình cũng chẳng nghĩ là mình lên được hơn 10.000 follow. Đâu các bạn ạ, có thể con số đấy đối với người khác thì chả là gì, nhưng mà đối với mình nó to lớn lắm luôn ấy. Tại vì là hồi trước ấy mình có mấy những cái người follow đầu tiên ấy các bạn, gần 5.000 người follow đầu tiên ấy, không phải là follow mình vì cái content tiếng Anh nha. Tại vì hồi trước mình vẽ tranh rất là nhiều, và các bạn thấy trong trang của mình là 120 mấy nghìn like, đấy là hết là số liệu của những cái video vẽ ngày xưa mình làm ấy. Bây giờ mình xóa hết rồi, không phải xóa, mình ẩn nó hết rồi. Hết thời ở ẩn. Chị sinh năm 98. Chị sinh năm 98 nha. Nên là mình rất là biết ơn luôn, vì mọi người ủng hộ cái livestream của mình ý. Bạn có du học chưa? Chưa. Mình không du học và mình cũng không có dự định đi du học. Mai kia hôm nào thời gian rảnh mình sẽ đi hiệu sách, mình mua thêm sách mọi người ạ. Xong rồi có gì mình sẽ review mấy quyển sách mình mua nha. Có thể là cuối tuần này hoặc là tuần sau. À, cái lịch livestream của mình á, mình có ở trong bio ấy, nên là bạn nào chưa rõ cái lịch livestream thì các bạn có thể vào trang của mình xem nhá. Xem giờ livestream. Hôm nào mà nghỉ các bạn, tại vì sẽ có hôm mà mình không livestream được. Ví dụ tuần sau là mình sẽ bận mấy hôm này thì mình sẽ viết ở trong bio là mình nghỉ. Thì các bạn có thể vào đấy theo dõi. Tại vì trên TikTok này không có story ấy, nên là mình cũng không cập nhật cho mọi người được. Thì mình sẽ viết ở trên bio nhá. Giọng mình là like anh Mỹ bạn ạ. Mình không có khẳng định là giọng mình là anh hay là giọng mình là anh Mỹ cả. Tại vì trước đây thì là giọng mình theo kiểu anh Mỹ nhiều hơn, nhưng bây giờ mình nghe rất nhiều tài liệu anh ấy, mà mình cũng rất là thích giọng anh. Nên bây giờ những cái đuôi như kiểu ability thì mình sẽ đọc cái âm đó. Tại vì mình thấy nó rất là rõ ràng, đặc biệt là khi đọc sách nữa. Thì thay vì ability nghe nó không rõ ràng lắm ấy, thì mình sẽ đọc là ability, responsibility. You know, so it's a mix between the two accents. Các bạn mua sách ở đây nhá. Đây, sách đây ạ. Vào đây mua sách nha. Thế nha mọi người ơi, nếu mà các bạn không có câu hỏi gì thì chắc là mình sẽ tắt livestream bây giờ. Cảm ơn bạn. Thật ra mình cũng không áp lực bản thân mình là mình phải theo cái accent nào ấy. Mình chưa bao giờ áp lực bản thân phải theo accent nào cả. Mình nghĩ là thôi, accent của mình nó như nào thì mình cứ đọc như thế thôi. Đôi khi nó cũng là cái điểm đặc biệt riêng ấy. Chứ không phải là mình cứ phải theo một cái accent. Better là anh Mỹ đúng không? Better. I think I can do that better than her. Thì đấy là hơi anh. Còn better là anh Mỹ. Hồi trước mình đọc anh Mỹ, cái lưỡi của mình lúc nào cũng cái âm O ấy. Xong rồi phát âm nó hay bị lười ấy. Mà anh thì mình phát âm nó rõ ràng hơn. Mình hay đọc sách hôm trước mình cũng nói rồi ấy, là mình hay đọc sách gì nhỉ? Tâm lý học ấy, về tâm lý học, tâm lý chữa lành, về nghệ thuật. Nhưng mà mình hay đọc tâm lý chữa lành nhiều nhất.
maybe một số đôi khi là mình đọc self-help book nữa, nhưng mà mình self-help book mình kén chọn lắm, không phải quyển nào mình cũng đọc được. Ví dụ như cái quyển của hôm trước mình recommend của Jordan Peterson á, cái quyển 12 Rules for Life đấy, nó cũng là self-help book đấy, nhưng mà you know, there's something very special about it. So I read it. Có những cái quyển kiểu cái gì nhỉ? Cái quyển gì mà đây, tác nhân tâm hay cái gì đây, cái quyển này mình không có đọc. Mà mình hay kiểu là quyển nào mọi người càng thích đọc thì mình càng không hay đọc nhiều ấy. Hành trình học tiếng Anh của bạn thế nào? Chắc là hôm nào mình là làm Q&A livestream nhá. Trong tuần này hoặc là tuần sau mình sẽ livestream về cái quá trình học tiếng Anh, được không? Thế nha mọi người, mình cũng hết hơi rồi, hết pin rồi. Hết pin rồi, cái điện thoại của mình chắc giờ cũng nóng bỏng rồi đấy. Chị không đọc tiểu thuyết em ạ. Chị chỉ đọc non-fiction thôi. Không hiểu sao không có hứng thú lắm với tiểu thuyết. Sách tiếng Việt mình cũng không mấy khi mình đọc tiểu thuyết cả. Trừ cái hồi cấp 3 là cái hồi đấy trẻ trâu, thỉnh thoảng đọc mấy quyển ngôn tình, cái gì, mấy cái quyển chuyện tin fic của Việt Nam. Xong rồi lên đại học là mình chỉ đọc non-fiction. Mình đọc cuốn sách đấy rồi bạn ạ. Mình đọc cái quyển The Monk Who Sold His Fairy đúng không? Quyển đấy khá là hay đấy. Quyển đấy nó dạng như kiểu fantasy, mythology, kiểu truyền thuyết, kiểu lúc đầu mình cứ nghĩ là cái chuyện đấy là thật, nhưng mà lúc sau khi mà nhận ra là nó không phải là chuyện thật đó, không phải based on real story, mình hơi hụt hẫng xíu. Nhưng cái đấy đọc cũng khá là ổn và dễ đọc nha. Thế trước mình có in ra đấy nhưng mà mình không đọc hết, tại vì đọc ngang chừng là mình thấy không thích lắm nên là mình không đọc hết được. Ok, thế nha mọi người. Thế nha, các bạn đi ngủ đi nhá. And I will see you tomorrow with a new book. We are moving on to a new book tomorrow, and it's a pretty thin one, so I expect to finish it really quickly. Maybe a few days. Ok, thế nha mọi người. Chúc mọi người ngủ ngon nhé. Bye bye. Bye bye. Thank you so much. Good night. Have beautiful dreams. Beautiful dreams. Bye bye. Bye bye. Thank you mọi người, mình tắt livestream nha.